Robot thu hoạch bông cải xanh không chỉ giúp giảm sức lao động con người mà còn tăng năng suất và giảm lãng phí. Với trí tuệ nhân tạo và cảm biến tiên tiến, chúng có thể nhận diện và cắt đúng lúc bông cải đạt chất lượng tốt nhất. Đây có thể là tương lai của ngành nông nghiệp bền vững, giúp tiết kiệm tài nguyên và tối ưu hóa sản xuất. Các nhà nghiên cứu tại UC Berkeley đã tạo ra một robot có thể nhảy và hạ cánh trên cành cây, giống như một con sóc. Robot này có tên là Santo, được lấy cảm hứng từ cách sóc nhảy và giữ thăng bằng trên cây. Các nhà nghiên cứu đã nghiên cứu cách sóc điều chỉnh chuyển động của chúng để có một cú hạ cánh hoàn hảo. Sau đó, họ lập trình Santo để bắt chước các kỹ thuật này, giúp nó hạ cánh an toàn trên các bề mặt hẹp.